tiền, một loạt nước đã lên tiếng phản đối hành động bất chấp của nó quốc tế gây mất ổn định và thương mại Đà Nẵng. Mặc dù và những dư luận trong nước của Trung Quốc cũng ngày càng xuất hiện nhiều tiếng nói về phản đối cách hành xử họ của các nước láng giềng và vì sự xuất hiện của người trong nước quốc tế thì cuối cùng sau 70 năm này đã xíu nữa lên đó thì sẽ liên hệ lấy vé, sau đó thì sẽ vé cho cô chú anh chị mình. Sau đó chúng ta sẽ bắt đầu đi cáp ha. Đây đó vui chơi giải trí ở ngày trên đó. Rồi sau đó chúng ta chiều này chúng ta sẽ quay về. 3 giờ. I hear you breathe, but I can't see if you're right here next to me. Something's wrong, wasn't it fun? Is it now we're done? You get dressed, I'm like a mess, and you tell me to confess, and you tell me to confess. Oh,